Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 111, sau một màn tấu hài với người của Phong Tập, Diệp Phàm đã được một nữ nhân dẫn tới một nơi khác. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm lúc này thân hình đã xuất hiện ở trên một con thuyền đi tới nơi của An Diệu Y để gặp nàng. Ở đằng xa, trong khi An Diệu Y đang mải ngắm nhìn xung quanh thì Diệp Phàm đã tới, ngoái đầu lại, nhìn thấy Diệp Phàm, nữ nhân kia chậm rãi đi tới. Nói một vài lời, sau đó An Diệu Y cũng liền bước lên thuyền và cùng Diệp Phàm bàn luận. Cứ thế, hai người có một cuộc trò chuyện vô cùng vui vẻ. Giờ khắc đó, hai người ở trong một khung cảnh thật là thơ mộng. Nhìn qua, nhiều người cũng phải ghen tị với cặp trai tài gái sắc đó. Cuối cùng, An Diệu Y đưa cho Diệp Phàm một cái hộp gỗ và nói: "Chúc huynh đột phá thành công, đây là lễ vật của Giao Trì trao tặng cho huynh." Thấy thế, Diệp Phàm cũng liền nhận lấy món quà của nữ nhân kia rồi cùng nàng phiêu diêu trên thuyền, cuối cùng là dừng lại ở một căn phòng nhỏ. Tại đây, hai người lại tiếp tục cùng nhau trò chuyện trên trời dưới biển. Thế nhưng rồi chẳng biết vì sao, câu chuyện lại đưa thân hình hai người sát gần nhau. Nhìn vẻ đẹp của An Diệu Y trước mắt, Diệp Phàm đã chẳng thể kiềm chế nổi lòng mình. Cứ thế, anh chàng Diệp Vô Sỉ tiến tới sát người nữ nhân kia và ôm lấy nàng. Chẳng biết thời gian trôi qua bao lâu, màn đêm cứ thế qua đi, cảnh tượng thật đẹp của đôi nam thanh nữ tú diễn ra êm đềm. Khi tỉnh dậy, chỉ thấy Diệp Phàm mặc lại y phục của mình. Sau đó, hắn cũng liền từ biệt An Diệu Y và rời khỏi nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm đã có mặt ở tại chỗ của Khương Thái Hư để nhờ ông trợ giúp đột phá. Cứ thế, hai người chờ đến khi trăng sáng chiếu lên đỉnh trời, Khương Thái Hư liền vận dụng thần lô để hộ pháp cho Diệp Phàm. Còn nam nhân kia, anh ấy cũng bắt đầu quá trình đột phá của mình. Nhất thời, thân hình Diệp Phàm cũng mạnh mẽ từ trên trời cao rơi xuống Hóa Long Trì. Đến đây, mang theo dáng vẻ lạnh lùng, đã có hàng ngàn căn nguyên để hấp thu, Diệp Phàm hét lớn, ngay lập tức, một luồng ánh sáng vàng chói chóe lên. Tích tắc sau, một con rồng gầm thét lao ra và bay khắp Hóa Long Trì. Cứ như thế, Diệp Phàm bắt đầu tiến hành hấp thu nguyên. Đồng thời vào lúc đó, ở trong khổ hải của Diệp Phàm cũng bắt đầu biến đổi, con đường đi tới một tòa cung điện bằng vàng cứ thế sáng lên. Cứ như vậy, Diệp Phàm phóng một mạch về phía tòa cung điện vàng rực kia và bắt đầu trùng kích vào cánh cửa đang đóng chặt kia hòng đột phá. Bên ngoài cơ thể, Diệp Phàm thì đang bị những luồng lôi điện không ngừng trùng kích vào, khiến anh ấy phải hét lên từng tiếng đau đớn. Tuy nhiên, trong lúc Diệp Phàm đang toàn lực cố gắng, thì vào lúc đó ở bên ngoài, một đám người lại không muốn Diệp Phàm đột phá. Lần này, người cầm đầu đến phá rối chính là Khổng Tước Vương cùng hai tên đồng minh của hắn. Từ trên trời cao, dị tượng xuất hiện. Ngay sau đó, nó liền ập xuống Hóa Long Trì, nơi Diệp Phàm đang tập trung tu luyện. Nhất thời, nơi đây ngập tràn từng luồng ánh sáng chói mắt. Thế nhưng, công kích nhau đó vẫn là chưa đủ. Lúc này, có Khương Thái Hư ở đây, ông liền ra tay đập tan trận pháp mà đám người kia sắp đặt. Còn Diệp Phàm ở dưới Hóa Long Trì, anh ấy bây giờ thì đang bị những luồng lôi điện không ngừng trùng kích vào. Lúc này, Diệp Phàm cắn răng chịu đựng, từng tiếng gầm vang không ngừng phát ra. Cứ thế, anh ấy trải qua giai đoạn trùng kích. Chẳng biết thời gian trôi qua bao lâu, Diệp Phàm cuối cùng cũng thành công đột phá. Bởi vậy mà ngay lập tức, đám người thiên tài trẻ tuổi xung quanh lập tức xuất hiện. Nhất thời, ở giữa không trung, một hư ảnh khổng lồ cao vạn trượng hiện ra. Sau đó, hư ảnh kia giơ hai tay mình đập mạnh xuống Hóa Long Trì, nơi Diệp Phàm đang đột phá. Thấy thế, Diệp Phàm lạnh lùng, ngay lập tức, bàn tay liền phóng ra một luồng kim quang, phù văn khổng lồ bao phủ nơi đây mạnh mẽ, ngăn lại bàn tay màu vàng đang không ngừng ập xuống. Giờ khắc đó, sức mạnh kinh khủng ập xuống làm chiếc áo trên người Diệp Phàm bị nát thành từng mảnh. Theo tiếng gầm của Diệp Phàm, anh ấy cùng phù văn của mình cứ thế đẩy lùi hai bàn tay khổng lồ kia. Lên giữa không trung, chỉ thấy bùm một tiếng, ánh sáng chói lòa bao phủ toàn bộ nơi đây. Một màn rung động như trời long đất lở xảy ra. Mặc dù vậy, cuộc chiến kia vẫn chưa kết thúc. Nháy mắt sau, chỉ thấy ánh vàng bao phủ khắp nơi này, một con rồng vàng rực xuất hiện. Trên tay Diệp Phàm, một thanh kiếm vàng rực lóe sáng. Chỉ trong tích tắc, cầm kiếm trong tay, Diệp Phàm đã lao lên cùng hư ảnh khổng lồ kia đối kháng. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, rung động bạo phát mãnh liệt, cả hai đều bị hất bay ngược về phía sau. Tới đây, Diệp Phàm cũng toàn lực mà chiến. Nhất thời, hư ảnh khổng lồ vàng rực sau lưng hắn cũng từ từ xuất hiện giữa hư không. Giờ khắc đó, hai thân ảnh khổng lồ mặt đối mặt, mang theo sự lạnh lùng, Diệp Phàm cũng liền hành động, hư ảnh khổng lồ vàng rực lao về phía hư ảnh màu xanh mà chiến. Cứ thế, một trận chiến vô cùng mãn nhãn mà kinh khủng diễn ra. Vào thời khắc kinh khủng ấy, không gian vặn vẹo, lôi điện ngập trời. Lúc này, chỉ thấy hai thân ảnh khổng lồ liên tục va chạm, từng tiếng thét chói tai không ngừng vang lên đầy kinh khủng. Một lát sau, trong tay hư ảnh màu xanh đã xuất hiện một cây búa. Đáng tiếc, nó đã bị Diệp Phàm đánh bay. Cầm lấy cây búa của đối thủ, hư ảnh khổng lồ màu vàng liền đập xuống. Ầm một tiếng, mọi thứ tan vỡ, xung động ngập trời tỏa ra ánh sáng bao phủ khắp đất trời. Hư ảnh màu xanh kia tan biến. Và liệu rằng tiếp theo, trận chiến của Diệp Phàm còn kinh khủng thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!